Anh ơi, để là anh để ăn mình cầu ấy, anh con nhận mua đây, anh không trả gì, bây giờ chơi, anh làm được thật hết, đây, hiện ra, không biết cái miệng kìa, không sao. Nó trôi tay mà luôn. Trôi tay á. 1, 2, 3, เขาดูไอ้เลยดมมุกเลย Chuyện đấy.